Chào mừng tất cả mọi người đến với kênh Thanh Minh Review. Nếu mọi người thấy hay thì cho mình xin một like, một chia sẻ và đừng quên ấn chuông thông báo để xem chấp mới nhất sớm nhất nhé. Cuối cùng, lễ bế mạc của nghi thức trưởng thành thứ hai cũng đã đến, tất cả những thí sinh sống sót đều tập hợp lại một chỗ. Xung quanh vang lên những tiếng xì xào bàn tán về bài kiểm tra khắc nghiệt vừa mới trải qua. Một người lãnh đạo đã đứng ra tuyên bố kết thúc bài kiểm tra, mọi người vất vả rồi, với những gì các người vừa thực hiện. Ta tuyên bố, nghi lễ thức tỉnh lần thứ hai đã kết thúc. Đó chính là Cửu Long, Đằng Long Pharen Ragna, một trong 9 người mạnh nhất và quyền lực nhất của gia tộc Ragna. Chứng kiến điều đó, tất cả thí sinh đều trố mắt trầm trồ, ngài Đằng Long thật sao? Người hiếm khi xuất hiện như ông ấy, tại sao lại ở đây? Trong số 87 ứng viên, 45 người đã vượt qua bài kiểm tra thức tỉnh thành công. Số lượng người còn sống sót không tồi đâu. Đúng thật, những tài năng của lứa này là tốt nhất lịch sử. Đặc biệt, điểm số của những người đứng đầu rất đáng nể. Ánh mắt ông nheo lại đầy ẩn ý, một cái nhìn thẳng về phía Mên khiến cậu khá kinh ngạc khi được ông ấy quan sát. Tất cả những ai vượt qua nghi thức trưởng thành thứ hai sẽ được thăng cấp từ kiếm sĩ tập sự lên kiếm sĩ sơ cấp. Các cô cậu có thể tự hào về điều đó. Giờ thì, với tư cách là những kiếm sĩ hợp cách của Ragna, các cô cậu được phép chính thức hành động như vậy. Tất cả những người ở đây đều được thông qua. Vậy thì, bây giờ ta sẽ công bố điểm số của nghi lễ trưởng thành thứ hai. Hạng thứ nhất, theo Ragna, 1121 điểm. Nghe thấy kết quả như thế, những kẻ xung quanh liền cảm thấy kinh ngạc, quả nhiên, lại là theo Ragna. 1000 điểm ư? Cậu ta không có điểm nào cho đến gần cuối cơ mà, sao lại có thể chứ? Nè, cậu chưa nghe gì hả? Arson đã bị cậu ta đánh bại và giành lấy vị trí đầu bảng đấy. Khuôn mặt Mên vẫn bình thản mặc cho những lời gièm pha bủa vây. Phía trên cao, Cửu Long tiếp theo công bố danh sách, hạng 2 là Remington Nasio 926 điểm. Hạng 3 là Erika Lanke, 843 điểm. Hạng 4 là Jay Ragna, 789 điểm. Hạng 5, Honkers. Hạng 45, Ayla Lemion, 28 điểm. Đó là tất cả những người vượt qua bài kiểm tra, mọi người đã vất vả rồi. Tuy nhiên, nghi lễ vẫn chưa kết thúc, vẫn còn phần cuối cùng là nghi lễ thức tỉnh thứ ba, ánh mắt ông lạnh lùng vô cùng nghiêm khắc. Những người đạt được tư cách để tham gia nghi lễ thức tỉnh thứ ba hãy giơ tay lên. Cậu có thu thập đủ chúng không? Tôi thấy nó nhiều rồi, nhưng không hiểu được ý nghĩa của chúng. Lần lượt Remington giơ tay lên, tiếp theo đó là Erika và Jay cũng đã thu thập đầy đủ và đọc được chúng. Cuối cùng là Mên, cậu từ từ giơ tay lên như lời khẳng định cho người đứng đầu. Mảnh ghép ẩn của nghi lễ trưởng thành thứ hai là kỹ thuật hô hấp theo thuộc tính. Thí sinh sẽ phải thu thập những mầm ma thuật được khắc những đoạn ngẫu nhiên và học chúng. Nó rất khó để thu thập nhưng để hiểu được còn khó gấp bội, vậy nên mới gọi là mảnh ghép ẩn. Chỉ những người học được nó trong kỳ kiểm tra có thể chỉ định thuộc tính cho mana của họ và đồng thời đạt được tư cách tham gia nghi lễ thức tỉnh thứ ba. Ở kiếp trước, Mên cũng khó lòng mà hiểu được những đoạn văn. Tuy nhiên, bây giờ cậu đã có hack nên khác rồi. Đồng bộ của Non cho phép cậu đọc được suy nghĩ của vật thể. Những hình ảnh về trận chiến ác liệt hiện lên rõ trong đầu Mên. Cốt lõi của những đoạn văn đó là miêu tả lại trận chiến năm xưa của tổ tiên, trận chiến với loài rồng. Vậy nên, Mên có thể dễ dàng hiểu được mọi thứ ngay lập tức dù cho cậu không hiểu đoạn văn muốn nói gì. Cửu Long ngay lập tức bật cười lớn, ngạc nhiên thật đấy, chỉ một người thành công thôi cũng đã là tin tốt lành rồi, nhưng ở đây lại có tận 4 người ư. Theo mỉm cười thầm nghĩ, ở kiếp trước, Ray và Remington cũng không đạt được kỹ thuật hô hấp theo thuộc tính. Đây là hiệu ứng cánh bướm do mình tạo ra sao, nhưng nó thật sự thú vị. Được rồi, vậy thì mỗi người trong các cô cậu, hãy cho giám khảo xem mình đã thu thập được những gì. Đầu tiên là, theo Ragna, bây giờ Arson đã không còn nữa, mọi thứ sẽ còn thay đổi rất nhiều. Mên bước lên phía trước với phong thái điềm tĩnh và vô cùng tự tin, mái tóc suôn mượt óng ả như săn siêu vậy. Nhưng không cần phải sợ hãi gì cả. Chắc chắn, nó sẽ là một tương lai tốt đẹp hơn trước kia. Dưới chân Mên đột nhiên xuất hiện một vòng ma lực mạnh mẽ, thứ mà tôi đạt được là lôi điện. Xung quanh theo được bao phủ bởi những tia chớp mạnh mẽ, nhưng nó chỉ là bước đầu tiên trong 5 bước điều khiển mana thuộc tính. Trước tiên, truyền tải mana với thuộc tính lôi điện. Sau đó là hiển thị nó ra bên ngoài, đôi mắt cậu sáng rực như tia chớp mạnh mẽ không thể ngăn cản. Từng cú sấm chớp với uy lực vô song giáng thẳng xuống nơi Mên đang đứng. Cậu như hóa thân thành vị thần sấm huyền thoại mà ai ai cũng biết đến, đây chính là bước thứ hai. Tận mắt chứng kiến quang cảnh đó, những thuộc hạ của Mên há hốc mồm kinh ngạc, quả nhiên là thiếu chủ theo, không chỉ là truyền tải, mà còn hiển thị được nó. Thông thường, mọi người sẽ dừng lại ở đây thôi, nhưng mà đối với Mên, thứ này quá tầm thường. Trong lồng ngực, trái tim rồng của cậu đang đập vô cùng mạnh mẽ. Mên đã thành công kiểm soát được mana thuộc tính của mình, cậu nén nó lại thành một quả cầu năng lượng nhỏ trước ngực,
nét mặt cười tươi vô cùng tự tin, đó chính là bước thứ 3, kiểm soát được năng lượng. Phía bên ngoài, Remington cảm thấy rất vui vẻ với tài năng của Men, Vây thì vô cùng kinh ngạc khi cậu lại mạnh đến vậy. Đến cả Erika cũng phải lên tiếng khen ngợi và trầm trồ, tên cơ bắp đằng sau thì có lẽ đã trở thành fan cứng luôn rồi. Ha ha ha, thật đáng kinh ngạc đấy, không ngờ cậu đã đạt đến cấp độ kiểm soát được nó. Đúng như lời đồn đại nhỉ. Nhưng chưa kịp dứt lời, Men lại tiếp tục khiến cho Cửu Long phải trố mắt một lần nữa. Trái tim cậu lại đập mạnh mẽ hơn bao giờ hết, khắp xung quanh lại tỏa ra năng lượng dũng mãnh, cả một khu vực được bao bọc bởi ánh sáng từ năng lượng cậu tỏa ra trông vô cùng quyết liệt. Đôi mắt theo mở to đầy sát khí, tựa như đôi mắt của một con rồng đang nhìn thức ăn của mình vậy, kỹ thuật hô hấp thuộc tính lôi quang. Dứt lời, Men ngay lập tức rút thanh kiếm ra, một đường kiếm chứa toàn bộ sức mạnh được cậu thi triển nhắm thẳng về phía trước. Tên của nó chính là Lôi Long, một con rồng sinh ra từ sấm chớp quét sạch mọi thứ dám cản đường đang lao thẳng về phía giám thị. Những tiếng kinh ngạc lại vang lên, cậu ta dám tấn công người giám sát ư? Đối diện với một con rồng sấm đang lao đến không chút nhân nhượng, nét mặt Cửu Long vẫn vô cùng bình thản, ha ha, thú vị thật. Cậu đã đạt đến cấp độ mở rộng rồi. Bàn tay ông từ từ đưa lên hướng về đòn tấn công đang lao đến, kỹ thuật hô hấp thuộc tính thủy áp thập tự. Một đòn tấn công đáp trả, dễ dàng chém con rồng làm 4 phần bằng nhau mà không hề tốn sức. Cậu khiến ta cảm thấy hứng thú hơn nhiều rồi đấy, theo Ragnar. Nếu cậu muốn kiểm tra giám khảo, thì đây là câu trả lời của ta. Đám bên dưới giờ đây chỉ biết há hốc mồm đúng nghĩa, cậu ta ở trình độ quái quỷ gì rồi vậy. Làm tốt lắm, theo Ragnar, ta sẽ cộng cho cậu thêm 1000 điểm. Cảm ơn thưa ngài. Đúng là Đằng Long có khác, ông ấy luôn rộng rãi với những ứng viên gan dạ. Bảng điểm bây giờ đã có sự chênh lệch khủng khiếp, khi Men đã hơn hạng 2 1000 điểm rồi. 2100 điểm sao? Áp đảo quá rồi đấy. Ở cấp độ này thì cậu ta thực sự ngang tầm với ngài Toko rồi, sao có thể chứ? Được rồi, 3 người các cô cậu, hãy cho ta xem đi. Ngay sau đó, lần lượt là màn trình diễn của Remington, Ray và Erika. Remington Nasio được cộng 500 điểm cho màn trình diễn điều khiển thủy hệ của mình. Ray Ragnar thì được cộng 300 điểm cho khả năng kiểm soát băng tinh. Erika thì được cộng 300 điểm với ngọn lửa rực cháy của mình. Cầm bảng điểm trên tay, Đằng Long không khỏi kinh ngạc, ha ha ha, quả là một lứa rất ưu tú. Thường thì, vượt quá 1000 điểm đã là người dẫn đầu bảng xếp hạng rồi. Nhưng ở đây, lại có 4 ứng cử viên ghi điểm hàng đầu, đúng là đáng để ta kỳ vọng đấy. Tổng kết, theo Ragnar, 2121 điểm, Remington, 1426 điểm, Erika, 1143 điểm và cuối cùng là Jay với 1089 điểm. Mọi người đã vất vả rồi. Trừ những người tham gia nghi lễ thức tỉnh thứ 3, tất cả hãy rời đi. Hãy chuẩn bị kỹ lưỡng cho nghi lễ lập định trong 1 tuần nữa. Đứng trước mặt ông lúc này chỉ còn lại 4 người vượt qua thử thách ẩn. Nào, kể từ bây giờ. Đột nhiên, ngọn núi phía sau tỏa ra một luồng khí tức vô cùng kỳ dị. Cả 3 người đều phải khuỵu xuống trước áp lực khủng khiếp ấy. Đôi mắt Cửu Long lạnh lẽo, giọng nói trầm thấp, "Nào, chúng ta bắt đầu nghi lễ thức tỉnh thứ 3 thôi nhỉ." Khuôn mặt Men trở nên tức giận, tại sao? Cảm giác này là tại sao năng lượng của Rosbrook lại xuất hiện ở đây? Phải chăng đây chính là nơi ẩn giấu trái tim đã bị đánh cắp của Rosbrook? Liệu Men có thể thực hiện được lời hứa của mình trước khi mọi thứ quá muộn hay cậu sẽ phải đối mặt những điều vô cùng tồi tệ đang chờ đón? Cùng theo chân Men lật tẩy tấm màn che đậy những bí ẩn suốt bao năm qua để tìm lại được chân lý và sự thật đã bị bóng đêm sâu thẳm vùi lấp hàng thiên niên kỷ trên kênh Thanh Minh Review nhé.